Xin chào tất cả quý vị và các bạn. Trong chuyên mục Đến với những trái tim chưa thật bình yên ngày hôm nay, những người thực hiện chương trình của chúng tôi đang có mặt tại Quế Sơn của Quảng Nam và chúng ta sẽ cùng đi thăm nhân vật chính, đó là cô bé Đinh Thị Thùy Trang, sinh năm 2007. Xin mời tất cả quý vị cùng vào bên trong nhà. Thưa quý vị, cái dàn hoa giấy rất là nhiều màu sắc, rất là đẹp như thế này đưa chúng tôi đến thăm nhà của nhân vật chính trong chương trình ngày hôm nay. Và kính thưa quý vị, chúng tôi đang có mặt tại nhà của bé Đinh Thị Thùy Trang. Và theo như bố giới thiệu thì đây không phải là nhà của hai vợ chồng mà là nhà của bà nội bố để lại. Và đang ở nhờ tại nhà của bà nội. Và cô bé Đinh Thị Thùy Trang hiện nay đang học lớp 3 thưa quý vị. Nhưng mà quý vị có thể nhìn thấy trên tường là rất nhiều giấy khen học sinh xuất sắc nhiều năm liền. Và trên tay Bích Nga là quyển tập đi học của Thùy Trang, với những nét chữ rất là đẹp và nhiều cái lời khen tặng của cô giáo ghi bằng bút đỏ trong quyển vở này là em viết chữ rất đẹp, em rèn thêm chữ và viết không có lỗi. Và rõ ràng là chúng ta thấy đây là một điều rất là vui khi mà một cô bé lớp 3 học xuất sắc, học giỏi và vẫn đang tiếp tục nỗ lực, và cả gia đình cũng luôn luôn tạo điều kiện cho em học tốt. Nhưng mà chỉ có một điều chưa may mắn thôi là em bị tim bẩm sinh. Con có nghe các cô chú ở địa phương thông báo là ngày hôm nay sẽ có đoàn đến nhà không? Dạ cũng có. Rồi con không biết là từ hôm qua đến bây giờ rồi con thấy như thế nào, con suy nghĩ, con có hồi hộp không? Nhưng mà vì sao là biết con bị tim bẩm sinh ạ? Mẹ cho Bích Nga biết ạ. Dạ vừa sau thì đoàn khóm ở Đà Nẵng về là ba chở đi khóm là mới phát hiện được. Sau khi phát hiện là về bé khóc nhiều lắm, mẹ buồn lắm. Dạ. Nhưng mà vì sao mình biết có thông tin khám ở Đà Nẵng? Dạ ba lần ở gần trộm đó, ba thấy khóm là ba về ba chở đây. Bích Nga nghĩ là với cái công việc của mình thì chắc là cũng hiếm khi nào mình nghe cái từ bị tim bẩm sinh đúng không? Rồi cái khi đó mà nghe là con bị tim bẩm sinh thì... Dạ, mẹ rất là hoang mang, mẹ lo lắm, sợ nhỉ. Nhiều lúc nghĩ biết công là mổ có được không? Mọi người biết đến trường hợp của mình phải xem đó là một cái điều may mắn. Tại vì chị thấy nè, như bé Trang không có biểu hiện gì ra ngoài là bị tim hết. Nếu như mà ba không có đưa đi khám là sẽ không biết bị tim, và càng ngày thì nó sẽ nặng hơn. Cho nên là mình phải mừng, mình phải thấy đó là điều may mắn nha. Con gái đừng có khóc. Có rất là nhiều trường hợp của chúng ta rồi là sống nhiều năm, bao nhiêu năm với căn bệnh tim bẩm sinh, và bấy nhiêu năm là những cái chuỗi ngày cực khổ ra vào viện liên tục. Nhưng mà cũng rất là may là mới biết tin có 7 ngày thôi, những cái cảm xúc nó vẫn còn vẹn nguyên và chúng ta vẫn còn có thể cứu chữa kịp thời cho bé. Không biết là cái độ nặng hiện nay hoặc là có khả năng suy tim hay chưa, tại vì bé nó hoàn toàn không phát hiện ra điều này. Cháu Trang này nó mắc một cái bệnh lý tim bẩm sinh, đó là bệnh lý thông liên nhĩ. Để mà phát hiện cái bệnh lý thông liên nhĩ này á, là nó không phải dễ dàng đâu. Tại vì chắc cũng nghe hết rồi là không có một cái dấu hiệu biểu hiện gì hết. Và bố thì hôm đó là bác sĩ Triệu trực tiếp khám mà để phát hiện bệnh. Thành ra bố là đưa con đi khám thôi. Nghe người ta nói là khám là tầm soát thì mình cũng đi khám. Và phải nói lời cảm ơn cái chương trình của Nhịp tim Việt Nam. Những trường hợp mà thông liên nhĩ phát hiện được á, thì giai đoạn đầu là không có dấu hiệu gì hết. Nhưng mà chỉ phát hiện được là tình cờ bằng siêu âm. Chỉ siêu âm tim thì mới phát hiện được. Hoặc là khi bắt đầu có biểu hiện những dấu hiệu là suy tim, thì khi đó là mới có thể mình có nghi ngờ bệnh tim và mình phát hiện được. Thì cháu Trang ở nhà rơi vào cái bệnh cảnh gọi là thông liên nhĩ, là nó có một cái lỗ thông ở trong tim, ở cái vách ngăn của tim á, thì nó làm cái dòng máu từ bên trái nó chạy ngược qua bên phải, và từ đó nó sẽ làm ảnh hưởng đến tim, gây suy tim và là gây lượng máu lên phổi, gây ra tăng áp phổi. Thì trường hợp cháu Trang ở nhà này thì mình sẽ có cái hướng để điều trị. Riêng đối với trường hợp mà thông liên nhĩ thì là loại bệnh tim điều trị được, và sau khi điều trị thì kết quả rất là tốt. Bữa trước kiểm tra thì trường hợp của cháu Trang này là lỗ thông, nó phải nói nó khá lớn. Nó khá lớn và cái hai lượng máu lên phổi cũng bắt đầu nhiều rồi, là buồng tim giãn rất dữ rồi. thì cũng vì muốn đem lại cái niềm vui, cái hạnh phúc và cái giảm được cái stress cho cháu khi mà nó lớn lên, không phải mang một cái vết mổ lớn, mổ hở. Thì đó chính là cái điều mà bác sĩ mình đang muốn hướng đến trong tương lai cho cháu. Hy vọng là bệnh viện sẽ cố gắng hết sức để có thể là cái khả năng xâm lấn ít nhất, để cái tính thẩm mỹ cao nhất cho em bé. Cảm ơn bác sĩ. Ngày hôm nay chúng ta đến thăm Thùy Trang thì không biết là chị Châu có chia sẻ, có nhắn gửi gì
với gia đình mà đặc biệt là với mẹ của Thùy Trang hay không ạ? Dù là từ nãy giờ mình đã nhắc hơn một lần cái từ may mắn, là bởi vì chúng ta nhìn theo cái góc độ của cái người đi làm và thấy nhiều người quá cũng sống 10 năm hay bao nhiêu năm mà còn không được giúp, được không được, còn bây giờ mình phát hiện chỉ một tuần là giúp. Thế nhưng mà Châu nhìn người mẹ và Châu biết rằng là cái từ may mắn bây giờ trở nên quá xa vời, bởi vì nếu là một người mẹ trong cảm giác mà mọi thứ đang rất là hoàn hảo, đứa con sinh ra đẹp đẽ, xinh xắn, học giỏi, tự dưng một ngày đùng cái nghe bị bệnh tim bẩm sinh và nghĩ phải mổ. Thực chất là đây là mình hoàn toàn hiểu nỗi lòng của người mẹ, là bây giờ là cảm thấy rất là lo lắng, lo sợ. Thế nhưng mà mẹ yên tâm. Châu chia sẻ từ kinh nghiệm của một người đã làm tim 10 năm nay và đã gặp rất là nhiều trường hợp. Và Châu có thể nói rằng là với bé nhà mình thì với cái tình trạng bây giờ và bác sĩ đã nói như thế thì mẹ có thể phải hoàn toàn yên tâm là bé sẽ được chữa trị khỏi. Và cũng nhân đây thì gửi lời đến tất cả những người mẹ, hãy cho con mình đi khám tim ít nhất một lần trong đời. Đặc biệt khi có đoàn nhịp tim Việt Nam đến đâu á, chúng tôi cũng chỉ khao khát là chúng tôi đã đưa đoàn đến thì các gia đình hãy cộng tác bằng cách là đưa con em đến. Bởi vì nhiều khi mình không ngờ, nhưng mà nếu mình phát hiện ra được rồi ấy, thì mình còn cứu kịp thời. Cái quan trọng nhất là tự kịp thời. Không biết là bố có những cái suy nghĩ như thế nào và bố có thể chia sẻ với mọi người trong chương trình ngày hôm nay ạ? Thì em cũng không có gì, thành thật cảm ơn gia đình cũng như đó. Vì em cũng thật sự là nhận được hôm bữa đó là em cũng khám, trước tiên là em cũng khám cô, vì cô là thường xuyên là hay đau vặt, thì em cũng sợ là cô, nhưng mà sau lên thì chỗ bác sĩ Triều thì khám thì cô là không có chi, thì về thì mà cũng không biết là có linh tính đâu, không biết, nhưng mà em về là em chở cô về nhà, xong là em chạy trở lên là gần đến cơ quan rồi, là qua khỏi trường của ông bé học là hơn 1 cây số rồi. Tự nhiên linh tính em quay xe lại em vô xin cô là cho bé nghỉ học để lên khám, thì cô mới kêu thôi em cứ chở đi. Bố đưa con đi khám và chính cái giây phút đó của bố sẽ là cái giây phút quyết định được bé được cứu. Chứ bây giờ mình không phát hiện ra thì bố phải nhìn sự việc như vậy thì bố nghĩ là mình đã làm một điều rất đúng rồi, chứ không phải là mình mang một cái tin về để cả nhà phải đau khổ. Đây là một kịp thời. Thưa với quý vị là bố thì làm ở dân quân ở xã thì lương chỉ có 1 triệu mấy một tháng thôi. Mẹ thì làm giáo viên mầm non, lương cũng chỉ có 2 triệu mấy thôi. Thì lo cho cái cuộc sống thường ngày nó đã là một cái gánh nặng rồi, huống hồ là nghe một cái, phải nói là một cái hung tin là đứa con gái đầu tiên của mình bị bệnh tim bẩm sinh, rồi chi phí cuộc mổ là chưa nói đến những chuyện đó, chỉ mới nói đến là việc biết mình bị tim là đã là một điều gì đó rất là nặng nề rồi. Không biết là chia sẻ điều này thì chị Giang, một vị khách mời đồng hành cùng với chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay, chị có điều gì chắc là Bích Nga nghĩ là nên làm lúc bây giờ là động viên gia đình này? Nãy giờ thì tôi thấy là mọi người nói đến cái từ may mắn rất là nhiều. Thì đối với bản thân tôi hay đối với công ty Suntory PepsiCo Việt Nam, chúng tôi cũng thấy chúng tôi rất may mắn khi mà được đồng hành với Nhịp tim Việt Nam, với những đối tác là các hội bảo trợ ở địa phương, với các đối tác là các bác sĩ, mà tất cả đều đồng lòng, tất cả đều tâm huyết, hết mình hết sức vì các cháu bị bệnh tim bẩm sinh như thế này. Thì cái điều đầu tiên mà tôi muốn nói là chính bản thân tôi, chính bản thân công ty chúng tôi cũng thấy chúng tôi đã rất may mắn được tham gia với cái chương trình này. Cái may mắn nữa là động viên gia đình. Động viên gia đình, anh chị là hết sức vững vàng, bởi vì gia đình mình đã rất may mắn. Nó đã có một cái duyên để gặp với Nhịp tim Việt Nam, với những người làm chương trình, để phát hiện ra cháu có bệnh tim ngay từ những cái ngày đầu tiên như thế này, khi cháu vẫn còn đang khỏe mạnh. Cô thấy Thùy Trang rất là năng động, rất là xinh tươi, khỏe mạnh như thế này, nên là không có gì phải lo lắng nữa, bởi vì đã có Nhịp tim Việt Nam ở đây rồi, đã có các cô chú, các bác sĩ, mà bác sĩ lại còn hứa là cố gắng không chỉ có làm sao để cho cháu nhanh chóng được phẫu thuật này, được nhanh chóng khỏe lại để đi học, tiếp tục là học xuất sắc này, mà bác sĩ còn nói là sẽ cố gắng để cho cháu có cả
gọi là lo cả cái phần về thẩm mỹ cho cháu về tương lai lâu dài nữa. Thì tất cả những cái điều đó Giang nghĩ rằng là tất cả chúng ta ở đây đều đang cảm thấy rất là may mắn. Chúc gia đình thật là nhiều sức khỏe, chúc bố mẹ của cháu thật là vững vàng, cùng động viên cháu để cháu sẽ khỏe, sẽ yên tâm và vững vàng để còn sau này còn học thật là giỏi nữa ha. Dạ vâng, xin được giới thiệu chị Huệ là quản lý của chương trình về tim của Quỹ nhịp tim Việt Nam, tặng cho con. Thưa tất cả quý vị, một điều mà chúng tôi vẫn muốn nói trong chương trình Nối kết yêu thương, đó là chúng ta hãy dành cho con trẻ những điều gì là tốt nhất. Và sau đó thì chúng ta hãy dành cho con trẻ cái điều quan trọng nhất là cái sự hy vọng. Và tất cả chúng ta cùng nhau hy vọng, cùng nhau nghĩ về những điều tốt đẹp. Bởi vì chữa bệnh là sẽ chữa từ cái tinh thần trước. Cho nên là tất cả chúng ta cùng hy vọng, cùng nghĩ và cùng làm những điều tốt đẹp nhất cho Thùy Trang cũng như là cho tất cả các em bé khác. Thì tôi tin là tương lai của các em thì xã hội của tất cả chúng ta sẽ rất là tốt đẹp. Cảm ơn tất cả quý vị và các bạn đã theo dõi.